Xin chào các bạn. Hôm nay tôi chia sẻ cách nhân giống hoa lan từ cành hoa. Khi những bông hoa đã không còn trên cành là đã đến lúc các bạn tiến hành nhân giống cây. Các bạn hãy cắt ngang đây. Sau đó chúng ta sử dụng bột quế. Bột quế sẽ giúp cho hoa lan của các bạn được kháng khuẩn. Và hãy bôi vào phần này của cành hoa. Nó sẽ giúp cho phần này được kháng khuẩn khử trùng. Và những vị trí hoa đã nở chúng ta không sử dụng được, các bạn hãy chọn những phần nhô lên của cành hoa. Sau đó hãy gỡ lớp vỏ này ra. Và cây hoa lan nhỏ sẽ được phát triển ngay tại vị trí này của cành hoa. Sau đó các bạn cần cắt lại một lần nữa để không làm dập vết cắt. Và phần này sẽ giúp cho cây hút nước rất dễ dàng. Các bạn sử dụng một lá cây lô hội. Nó có chứa hoạt chất axit salicylic và rất giàu những dưỡng chất tốt cho hoa lan phát triển. Và nhựa cây lô hội sẽ giúp cho những cây hoa lan phát triển về mầm chồi rất tốt. Các bạn hãy ghim vào đây. Và hãy để như thế này trong 1 giờ. Sau đó các bạn lấy ra. Và chúng ta lau lại cho thật khô. Sau đó các bạn sử dụng một cây nến. Và hãy cho sáp vào đây để vết cắt được khô lại và không bị nhiễm khuẩn. Và phần lô hội này các bạn đừng bỏ đi.
Sau đó các bạn sử dụng một thìa bột quế. Cho vào 500ml nước đun sôi. Và hãy chờ cho nước này nguội. Sau khi nước này đã nguội, các bạn hãy lọc vỏ cặn. Cho thêm vào 1 lít nước. Sau đó các bạn đặt cành hoa lan vào đây và cho nước này vào. Và sẽ tiếp tục ngâm như thế này trong 25 phút. Sau đó các bạn sử dụng rêu. Và hãy cho nước này vào đây. Nó sẽ giúp cho chất trồng này được kháng khuẩn khử trùng. Và hãy để trong 25 phút. Và dùng phần nước còn lại này các bạn sẽ chăm sóc cho cây hoa lan này. Và nên áp dụng cách làm này 14 ngày một lần. Nó giúp cho hoa lan của các bạn có được những chiếc lá rất xanh và rất khỏe. Lô hội là một trong những dưỡng chất rất tốt để chăm sóc cho hoa lan và những cây trồng khác. Nó sẽ giúp làm sạch bụi bẩn, nấm và vi khuẩn trên những cây hoa lan, giúp cho lá trở nên xanh tốt hơn. Các bạn hãy nhớ lau đều hai mặt lá này. Và những cây hoa lan rất yếu, nó sẽ dần được xanh và khỏe mạnh hơn. Những chiếc lá mới sẽ được phát triển thêm và nó sẽ được rất xanh tốt và khỏe. Nó cũng sẽ giúp cho rễ được hồi sinh, phát triển được nhanh hơn. Các bạn hãy tưới vào gốc của cây để bảo vệ cho những chiếc rễ luôn được khỏe mạnh. Sau đó các bạn lấy những cành hoa lan ra. Và sử dụng chậu thoát nước tốt, có các lỗ ở đây. Sau đó các bạn sẽ ghim cành hoa lan vào như thế này.
Và chúng ta hãy để cho phần này hướng lên trên. Trong những ngày thường, các bạn chỉ tưới khi chất trồng khô, đặt ở nơi khô ráo, thoáng mát, có ánh sáng. Và dùng một ly nhựa, cắt một lỗ nhỏ ở đây. Sau đó sẽ đậy lại để giữ ẩm và ngăn côn trùng. Kết quả sau 45 ngày, hoa lan đã được hồi sinh. Khi các bạn sử dụng cách làm này, nó sẽ giúp cho hoa lan nhỏ được phát triển rất nhanh từ cành hoa. Cây đã phát triển rất tốt và rất khỏe. Luôn có những cách làm khác nhau, chúng ta cần phải kiên trì thì sẽ đạt được kết quả tốt hơn. Và là một trong những cách rất đơn giản để các bạn có thể giúp cho hoa lan được phát triển nhanh hơn từ cành hoa. Khi những cây hoa lan nhỏ được phát triển như thế này thì các bạn sẽ rất yên tâm. Và chúng ta sẽ tiếp tục đặt những cây hoa lan nhỏ vào vị trí cũ. Các bạn hãy để cho cây hướng lên trên như thế này. Và hãy dùng nước để phun sương mỗi tuần một lần. Cây nhỏ sẽ được lớn rất nhanh và rất khỏe. Và đây là kết quả sau 2 tháng tiếp theo. Khi các bạn sử dụng cách làm này, nó sẽ giúp cho hoa lan nhỏ được phát triển rất nhanh. Luôn có những cách làm khác nhau. Chúng ta cần phải có sự kiên nhẫn. Nó sẽ giúp cho hoa lan của các bạn sẽ được hồi sinh. Cây phát triển được rất tốt và rất khỏe mạnh. Mình luôn có chia sẻ nhiều cách và trên kênh cũng đã có thêm nhiều phụ đề để các bạn lựa chọn. Và đây là một trong những cách rất đơn giản để các bạn có thể giúp cho hoa lan của chúng ta được phát triển nhanh hơn từ cành hoa. Một phương pháp rất tuyệt vời. Luôn có những phụ đề để các bạn dễ dàng theo dõi. Và trên kênh cũng đã có chia sẻ nhiều cách. Bây giờ các bạn sẽ tách ra để trồng lại cây hoa lan này. Chúng ta hãy sử dụng chậu nhỏ và dùng vỏ thông. Sau đó các bạn cho rêu vào. Và hãy đặt những cây hoa lan vào như thế này. Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công.